Việt Nguyễn mến chào anh chị em và các bạn. Từ lúc trồng đến khi thu hoạch là chỉ có 30 ngày thôi mà chẳng cần phải tưới. Vừa trang trí đẹp lại có rau sạch để ăn nữa mà chẳng tốn xu nào đi chợ. Mấy cái nhánh húng lủi này mình mua rau về ăn rồi cái Việt Nguyễn lựa mấy cái nhánh nào mà nó già, mình lấy ra mình trồng. Mấy cái lá mà nó nằm bên dưới cái cọng anh cho mình lặt bỏ hết đi. Tại vì mình dăm vô đất nó sẽ bị hư, rồi cái bộ rễ nó khó phát triển lắm. Lặt xong rồi cái mình kiếm cái tô, cái mình cho nước vô mình ngâm, rồi anh cho mình cho thêm tí xíu đường. Đường nó sẽ kích rễ mọc rất là nhanh. Để không cần phải tưới cũng như là vừa trồng vừa trang trí luôn thì Việt Nguyễn sử dụng mấy cái chai nước ngọt này nè. Mình cắt bỏ cái phần nhãn hiệu ra đi. Để tiết kiệm thời gian thì Việt Nguyễn cũng chuẩn bị trước rồi. Chứ để cắt ra mất thời gian anh chị em mình xem video lắm. Cái nắp chai thì anh chị mình sẽ đục 1-2 cái lỗ để nước nó có thể hút lên trên cái phần đất. Mình trồng nó vô cái miệng chai nó phải nằm dưới cái đáy chậu. Nếu như nó không nằm dưới cái đáy chậu thì một lát nữa Việt Nguyễn sẽ chia sẻ sau. Cái rau húng lủi nó cũng rất là dễ sống. Mình lấy mấy cái đất ở trong chậu cũ rồi anh cho mình lấy thêm ít cái phân trùng quế hoặc là phân bò đó, mình trộn đều vô rồi mình cho vô chậu thôi. Nếu như cái chai nào mà nó không chạm với cái đáy bình thì anh cho mình dùng một cái khăn nè, mình luồn vô cái miệng chai. Mình làm cái cách này giống như cái tim đèn vậy đó, nó sẽ hút cái phần nước lên trên đất. Vì trồng ở trong cái chai nước ngọt nên đất nó cũng ít, rồi vừa trồng vừa trang trí luôn. Thì mình sẽ cho vô khoảng chừng 3 nhánh thôi. Cho rau húng lủi vô trồng rồi mình nhớ là phải ém cái phần đất này lại. Ém đất lại cho chặt để cái gốc nó không có bị lung lay. Như lúc đầu Việt Nguyễn có nói là cái rau húng lủi này mình cắt ra rồi, anh cho mình nhớ là ngâm ở trong nước rồi cho thêm tí xíu đường nha. Đường nó sẽ giúp cho cái nhánh húng lủi phát triển cái bộ rễ tốt nè, rồi cái nhánh húng lủi nó cũng sẽ không bị mất nước. Để không cần tưới nước từ lúc mình trồng luôn thì bây giờ anh cho mình chăm nước vô. Mình chăm nước vào bên dưới cái chai khoảng chừng 2 phần bình, rồi cho cái chậu húng lủi vô thôi. Cái chai này ở bên dưới nó bị mất nên mình lấy cái ly nào mình cho vô. Rồi có cái miếng vải như vậy nè, cái nó rút nước lên, mình không cần phải tưới. Rau mình mới trồng thì buộc lòng anh chị em mình phải tưới nha, tưới cho nó đẫm hết cái phần đất luôn. Để Việt Nguyễn đi kiếm 1-2 cái bình nước ngọt rồi mình cắt ra mình thế vô cái ly. Chứ để cái ly như vậy nó chồng chành, sợ nó bị đổ. Mình mới trồng vậy nhớ là để vào cái bóng râm khoảng chừng 5-7 hôm nó phát triển rồi anh chị mình cho ra ngoài nắng. Mấy cái chậu rau húng lủi đây Việt Nguyễn trồng được 20 ngày rồi. Anh chị em mình có thể thấy lúc này nè, cái nhánh húng lủi nó rất là cao, chồi non là nó phúng lên cao ghê chưa. Cái rau húng lủi là nó phải lủi bên dưới cái đất mà nó cao vậy nè. Thì bây giờ anh chị mình sẽ ngắt cái đọt. Mình ngắt cái đọt xong nó tức, nó sẽ bung những cái chồi non mới và cái chậu rau húng lủi nó sẽ bùm xùm lên rất là nhiều. Vào cái thời điểm này thì cái nhánh húng lủi nó cần hấp thụ cái dinh dưỡng. Việt Nguyễn sẽ sử dụng cái phân trùng quế. Mỗi một cái chậu nhỏ nhỏ như vậy Việt Nguyễn cho vô khoảng chừng 2 muỗng canh phân trùng quế. Vì cái chậu nó cũng nhỏ nên mình cho ít thôi. Cái rau húng lủi thì nó rất là thơm. Mình trồng theo cái cách này thì vừa trang trí là thứ nhất, thứ hai là vừa có rau sạch để ăn luôn. Nhớ là mỗi lần bón phân vô thì anh cho mình phải tưới nước nha. Tưới nước để phân bón nó tan vào trong đất cho nhanh.
Nếu mình không tưới á, thì cái phân bón nó tan lâu lắm. Từ cái lúc trồng đến bây giờ là 20 ngày mà Việt Nguyễn chưa có chăm nước luôn. Bây giờ mình cứ để chừng nào hết nước rồi mình chăm. Khoảng chừng 10 ngày nữa thôi là mình có thể thu hoạch được rồi. Mà với cái lượng nước này thì khỏi cần phải chăm luôn. Nếu như anh chị mình không bón phân trùng quế thì mình có thể cho vô một ít cái phân hữu cơ dạng viên này nè. Mỗi một cái chậu về mình cho chừng 4-5 viên thôi. Cho phân vô rồi thì mình cũng phải nhớ là xới cái phần đất lên, để cái đất á, nó lấp hết cái phân hữu cơ, rồi từ từ nó mới tan ra. Mấy cái chậu rau húng lủi lúc này nó được 30 ngày tính từ cái lúc trồng rồi. Anh chị mình thấy cây lá gì sum xuê hết luôn. Cách trồng rau húng lủi này rất là tiện lợi, vừa có rau sạch để ăn nè, rồi vừa trang trí cho nó đẹp ngôi nhà luôn. Một công mà 2-3 chuyện gộp lại. Nói chung là không tốn tiền đi chợ luôn. Sau 30 ngày trồng thì bây giờ cái lượng nước ở trong bình á, nó cũng đã rút hết rồi. Bây giờ Việt Nguyễn sẽ lấy cái phần trên ra, rồi mình chăm nước vô. Cái bên dưới này nó dơ vậy nè, anh chị mình lấy ra mình chà rửa cho sạch luôn. Vì mình vừa trồng vừa trang trí mà nó dơ vậy á, nó cũng không có thẩm mỹ nữa. Để Việt Nguyễn lấy cái bên dưới ra đi chà rửa cho sạch, rồi mình chăm nước mới vô. Lúc đầu quay video á, thì chỉ có 3 cái chậu thôi, mà Việt Nguyễn thấy 3 chậu nó lẻ loi, nên mình trồng tiếp thêm chậu nữa, cho nó có đôi có cặp luôn. Mấy cái nhánh rau húng lủi lúc này nó cao rồi, bây giờ Việt Nguyễn cắt bớt luôn. Mình cắt ra như vậy á, thì những cái chồi non mới nó phúng lên, thì cái chậu rau húng lủi nó mới sum xuê được. Khi mình cắt nhánh rồi, anh chị mình nhớ là cũng bón phân vô nha. Một là phân hữu cơ dạng viên này, còn hai nữa là phân trùng quế. Thì mỗi một cái chậu về mình cho chừng 4-5 hạt vô thôi, cũng không cần nhiều lắm đâu. Nhớ là cho phân vô rồi thì mình cũng phải tưới nước để phân nó được tan vào trong đất. Với cái cách này thì trồng rau không cần tưới, chỉ tưới khi nào mình bón phân vô thôi. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách trồng rau không cần tưới mà vẫn thu hoạch đều đều. Đến đây cũng tạm kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.